Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series ghép Phật tử nơi tâm mình. Tập 2. Trong tập trước, Lama Zopa Rinpoche nhắc rằng chỉ cần khởi tâm đúng thì Phật Pháp đã có mặt. Không phải Phật xuất hiện từ bên ngoài, mà là tâm người tư bắt đầu có chỗ để Pháp vận hành. Từ nền tảng đó, tập này đi sâu vào một câu hỏi rất quen thuộc. Có một câu hỏi rất quen thuộc, nhưng ít người dám nói ra thành lời. Tại sao có người từ Phật Pháp đã rất lâu, nghe Pháp không ít, tung niệm cũng đều, mà nội tâm vẫn nặng nề, dễ mệt, dễ nghỉ, dễ thoái lui? Tại sao có người nhìn lại 10 năm, 20 năm tụ tập, mà cảm giác như mình chỉ đứng yên tại chỗ? Lama Zopa Rinpoche, vị Lạt Ma, bậc thầy tâm linh lớn của Phật Pháp, đã nói về điều này rất thẳng. Ngài không vòng vọ, cũng không an ủi theo kiểu dễ nghe. Ngài nói rằng, sự tiến bộ trên con đường tù không nằm ở bên ngoài. Gốc của vấn đề nằm ở lòng sùng kính. Khái niệm sùng kính rất dễ bị hiểu sai, nhất là với người mới học Phật Pháp. Nhiều người nghe đến sùng kính liền nghĩ đến cúi lấy, tôn thờ, hay đặt một ai đó lên cao để mình ở vị trí thấp. Có người còn sợ rằng sùng kính sẽ khiến mình mất đi sự tỉnh táo, dễ rơi vào mê tín hay lệ thuộc. Lama Zopa Rinpoche giải thích rất rõ. Sùng kính trong Phật Pháp không phải là tôn sùng con người, cũng không phải là hành động bên ngoài. Sùng kính là trạng thái tâm biết mở ra, biết tin sâu vào con đường giác ngộ, và không đặt cái tôi làm trung tâm. Trong bài giảng, Lama Zopa nhiều lần nhấn mạnh một điều rất quan trọng. Có đại chứng ngộ, có tiểu chứng ngộ hay không có chứng ngộ, đều do mức độ sùng kính của chính mình. Không phải do Phật phân biệt, không phải do Pháp thiên vị, cũng không phải do căn cơ được bạn phát. Mọi sự khác biệt đều quay về tâm của người tu. Ngài nói rằng, rất nhiều người vô thức mang một suy nghĩ sai lầm. Mình đã tư rồi, đã từng rồi, đã nghe rồi, vậy mà sao vạn khổ? Suy nghĩ này nghe có vẻ hợp lý, nhưng bên trong nó ẩn chứa một điều rất tinh tế. Tâm đang đòi hỏi kết quả. Khi tâm tu tập mà còn đòi hỏi, còn số đo, còn chờ đợi được gì, thì lúc đó, Phật Pháp không còn là con đường giải thoát, mà trở thành một dạng giao dịch tinh thần. Lama Zopa nói rất rõ, Phật không nỡ ai giác ngộ cả. Phật Pháp vận hành bằng nhân duyên, không vận hành bằng sự trao đổi. Trong Phật Pháp, Phật không phải thần linh, không ban phước, không phù hộ, không chọn người này bỏ người kia. Nói được gia trì không có nghĩa là Phật làm thêm điều gì cho mình. Điều đó chỉ có nghĩa là tâm mình đã đủ mở để tiếp nhận Pháp. Hạt giống mới nảy mầm, không phải hạt giống ưu ái mảnh đất đó, mà vì điều kiện đã hội đủ. Phật và trí tuệ giác ngộ luôn hiện diện. Nhưng nếu tâm còn khép kín, còn phòng thủ, còn đòi hỏi, thì Pháp không có chỗ để vận hành. Vì vậy, không phải Phật không gia hở, mà là tâm mình chưa tạo đủ nhân duyên. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhắc đến một điều khiến nhiều người giật mình. Có những người cả đời không thấy Phật, không cảm nhận được sự giá trị, không phải vì Phật không có mặt, mà vì tâm họ chưa từng thực sự mở ra. Sùng kính không phải là cúi đầu. Sùng kính là biết hạ thấp cái tôi. Khi cái tôi còn đứng rất cao, Pháp không có chỗ để vào. Lama Zopa giải thích rằng, Phật và các bậc giác ngộ luôn hoạt động vì lợi ích của vô lượng chúng sinh. Lòng đại bi ấy không hề gián đoạn. Nhưng nếu tâm người tự luôn đặt mình ở vị trí phán xét, nghi ngờ, đo lường, thì dù Phật ở ngay trước mắt, cũng không thể nhận ra. Ngài nói đại ý, không phải Phật không gia trị, mà là mình không có khả năng tiếp nhận. Giống như có một vị thầy thuốc giỏi, thuốc luôn sẵn đó, nhưng người bệnh không chịu uống, thì không thể trách thuốc không linh. Một điểm Lama Zopa Rinpoche nói rất mạnh trong bài giảng là sự thiếu sùng kính không phải lúc nào cũng biểu hiện rõ ràng. Nhiều người không hề nghĩ rằng mình bất kính, vẫn tuân niệm, vẫn nói lời kính trọng.
Nhưng trong sâu thẳm, họ luôn để tâm ở thế phòng thủ, luôn âm thầm xét đoán, luôn giữ khoảng cách an toàn với Pháp. Sung kính thực sự không ồn ào. Nó thể hiện ở chỗ mình dám để Pháp chạm vào những góc chưa dễ chịu trong tâm. Lama Zopa cũng nói rằng, khi sùng kính mạnh thì chỉ cần nghe một câu Pháp, tâm cũng có thể chuyển. Nhưng khi sùng kính yếu thì dù nghe rất nhiều, mọi thứ chỉ trôi qua trên bề mặt. Không phải do câu Pháp khác nhau, mà do độ sâu của tâm tiếp nhận khác nhau. Ngài nhấn mạnh, sùng kính không phải là tin vào một cá nhân. Sùng kính là tin vào khả năng giác ngộ, tin rằng con đường này là thật, và mình đủ duyên để đi. Khi lòng sùng kính suy giảm, người tu dễ rơi vào mệt mỏi hoài nghi, hoặc tu theo thói quen. Khi đó, Pháp không còn nuôi dưỡng, mà chỉ còn là hình thức. Tập 2 của series Gặp Phật tử nơi tâm mình dừng lại ở đây, để người nghe có một khoảng lặng nhìn lại chính mình. Không phải để tự trách, cũng không phải để ép mình tin nhiều hơn. Chỉ để tự hỏi một câu rất giản dị. Tâm mình đang mờ, hay đang từ trong thế phòng thủ? Con đường tu không kết ở bên ngoài. Nó kết ở chỗ tâm có chịu mềm ra hay không. Và đó chính là nơi lòng sùng kính bắt đầu. Trong tập tiếp theo, Lama Zopa Rinpoche nói thẳng về một chướng ngại rất dễ bị xem nhẹ. Nhìn Guru bằng con mắt phạm. Ngài giải thích vì sao chỉ một thái độ sai lệch này cũng có thể khiến người từ từ đóng lại cánh cửa của Phật Pháp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.